Lân này sao lại đeo kính rồi? Đeo kính mình nhảy được à? Lần đeo kính. Trong cái dây rồi nó rớt một dây gãy không? Rồi cái giải nó buông nó xù ra. Sa bà ác gặp khổ cầu luân, nhất bất trừ ai mất diệt thần. Tâm vật nhất như lung tính hại, tịch quán ngược lại đường trường xuân. Sa bà ác dụng phải trầm luân, phủi sạch trần ai chẳng nhiễm thần. Tâm vật chung nhau trong nhiệt tính, tịch quán còn mãi mãi trường xuân. Này nam sư, nay ta định cho con lên núi lấy gậy phất tử nhẹ cho ta, để tỏ lòng hiếu ân bao lâu ta dạy dỗ. Mau đi đi.